Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Gần đây, cuộc xung đột ở Đông Âu chứng kiến bước ngoặt mới khi Nga tuyên bố rút quân khỏi thành phố Kherson ở vùng tả ngạn sông Dnipro. Phương Tây nhận định rằng đây là một bước lùi của Moscow. Nhưng theo tờ Asia Times, việc Nga có quyết định bất ngờ này để chuẩn bị cho mục tiêu lớn hơn. Khi bình luận về động thái rút quân mới nhất của Nga, Tổng thống Joe Biden một lần nữa nhầm lẫn Ukraine với Iraq. Nhằm thể hiện thái độ thiện chí, Nga mới đây đã đưa ra một số điều kiện để đàm phán với Liên minh châu Âu EU. Một thành viên EU là Italy mới đây cho biết họ tạm thời không gửi thêm vũ khí tới Ukraine, trong bối cảnh việc viện trợ quân sự cho Kiev đang là vấn đề gây chia rẽ nước này. Song song với đó, một quốc gia khác trong EU là Hungary lên tiếng giải thích lý do vì sao họ phản đối trừng phạt Nga. Trong khi đó, mối quan hệ Washington-Moscow tiếp tục gia tăng căng thẳng khi Mỹ tiến hành thử tên lửa ở Bắc Cực, một động thái nhằm răn đe Nga. Trở lại cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ, các nhà lập pháp dân chủ lo ngại việc Đảng Cộng hòa giành chiến thắng sẽ khiến các chương trình về khí hậu khó được thực thi hơn. Ông Ron DeSantis, thống đốc bang Florida, mới tái đắc cử, ứng cử viên hàng đầu của Đảng Cộng hòa cho cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2024. Liệu có dám thách thức cựu Tổng thống Trump trong việc trở thành ứng viên đại diện cho đảng này? Câu hỏi này vẫn còn bỏ ngỏ. Những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Indonesia, Malaysia và Thái Lan nhất trí tăng cường quan hệ kinh tế trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN đang diễn ra ở Campuchia. Cận cảnh món quà lưu niệm Campuchia dành tặng các nhà lãnh đạo dự hội nghị ASEAN. Khi thời gian đếm ngược đến kỳ World Cup 2022 chỉ còn 10 ngày, các đội tuyển tham dự sự kiện này đã công bố đội hình chính thức với nhiều cái tên gây bất ngờ. Nội dung chi tiết sẽ được chúng tôi gửi đến ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 11 tháng 11. Như thường lệ, phần đầu chương trình sẽ là những thông tin đáng chú ý về chiến sự ở Đông Âu. Thưa quý vị, chỉ vài ngày qua, cuộc xung đột tại Ukraine bất ngờ có những diễn biến quan trọng trong những ngày vừa qua, khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu bất ngờ tuyên bố lực lượng này sẽ rút quân khỏi Kherson, rời về bờ đông sông Dnipro. Ngay sau đó, thì Tổng thư ký NATO đã ca ngợi đây là một chiến thắng của Ukraine. Tuy nhiên, theo trang Asia Times, nhận định quyết định lùi quân lần này của Nga không phải là một bước lùi, vì động thái này sẽ giúp lực lượng Moscow tập trung sức lực thực hiện mục tiêu chính ban đầu, đó là kiểm soát được vùng Donbass và nhanh chóng tiến tới kết thúc hoạt động quân sự đặc biệt tại Ukraine. Kể từ tháng 9, Ukraine đã không ngừng tấn công các cây cầu bắc qua sông Dnipro bằng tên lửa HIMARS nhằm ngăn chặn được tuyến tiếp tế cho quân đội Nga ở Kherson. Tướng Surovikin cũng đã báo cáo với Bộ trưởng Quốc phòng Shoigu rằng gần 80-90% tên lửa của Kiev nhằm vào các đường tiếp tế của Nga. Do đó, thành phố Kherson và các khu định cư xung quanh không được cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm và vật tư. Tướng Surovikin cũng chỉ ra những dấu hiệu cho thấy Ukraine có thể phá đập thủy điện Kakhovskaya, dẫn đến nguy cơ quân đội Moscow ở Kherson sẽ bị cô lập hoàn toàn ở hữu ngạn sông Dnipro. Vì vậy, việc rời khỏi Kherson là một quyết định quân sự đúng đắn để giảm tổn thất lực lượng. Hôm 9 tháng 11, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, ông Mark Milley khẳng định động thái này của Moscow là để tập trung và củng cố lại lực lượng cho những đợt tấn công vào mùa xuân, và đây cũng là một cơ hội để hai bên đàm phán hòa bình. Theo trang Asian Times, ngay từ đầu, việc kiểm soát khu vực Kherson không phải là mục đích của Điện Kremlin. Việc giới lãnh đạo quân đội Nga quyết định gửi quân sang sông Dnipro có vẻ là một chiến lược chưa được tính toán kỹ lưỡng nên đã dẫn đến những tổn thất quân sự không đáng có. Đến tháng 8, khi Mỹ tuyên bố cung cấp hệ thống HIMARS cho các lực lượng Ukraine, điều đó cho thấy rằng việc quân Nga muốn kiểm soát hữu ngạn sông Dnipro chắc chắn sẽ gặp phải sự kháng cự mạnh mẽ. Các tướng lĩnh của Nga đã nhận ra điều này và tiến hành rút quân để tập trung lại vào mục tiêu lớn ban đầu là tổng hợp lực lượng để hoàn thành việc kiểm soát hoàn toàn vùng Donbass và ổn định tiền tuyến của khu vực này. Sau khi bảo vệ được Donbass, Nga có thể chấm dứt chiến dịch quân sự ở Ukraine. Quyết định rút khỏi Kherson của Nga cũng có thể là một dấu hiệu tích cực. Tuy hiện tại Ukraine chưa thể đạt được hòa bình ở giai đoạn này, tuy nhiên Mỹ đang cố gắng thuyết phục các lãnh đạo Ukraine cởi mở hơn để tiến đến ngoại giao với Điện Kremlin. Một số nhà quan sát suy đoán rằng việc rút quân ở Kherson là khởi đầu cho một lệnh ngừng bắn.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng có những bình luận về động thái rút quân bất ngờ của Nga gần đây. Thế nhưng điều gây chú ý truyền thông lại là việc ông chủ Nhà Trắng một lần nữa nhầm lẫn Ukraine với Iraq. Cụ thể, ông Biden đã bình luận rằng Moscow đã rút quân khỏi thành phố Lavudra của Iraq thay vì thành phố Kherson của Ukraine như thực tế. Fallujah là nơi từng xảy ra các cuộc giao tranh dữ dội trong chiến dịch của Mỹ ở Iraq vào năm 2004. Theo trang RT, ông Biden đã nhầm lẫn Ukraine với Iraq trong cuộc họp báo hôm 10 tháng 11. Ông chủ Nhà Trắng đã nhanh chóng tự nhận ra và nói rằng bản thân đang đề cập đến Kherson, chứ không phải là Fallujah. Thêm vào đó, Tổng thống Biden còn nhận định rằng việc rút quân từ tả ngạn sang hữu ngạn sông Dnipro cho thấy quân đội Nga đang gặp vấn đề thật sự, và điều này cũng cho phép cả hai bên điều chỉnh lại vị trí trên thực địa trong mùa đông. Tuần trước, người đứng đầu chính phủ Mỹ từng nhầm lẫn Ukraine với Iraq trong một bài phát biểu ở Florida, khi ông đổ lỗi cho cuộc xung đột ở Ukraine là nguyên nhân khiến lạm phát gia tăng trên toàn cầu. Vào thời điểm đó, ông đã giải thích rằng, tôi nghĩ về Iraq vì đó nơi khiến con trai tôi chết. Con trai ông Biden, Joe Biden, qua đời hồi 2015 ở tuổi 46 vì căn bệnh ung thư não. Nguyên nhân là do tiếp xúc với khói độc từ các hố đốt được quân đội Mỹ sử dụng để xử lý chất thải tại các căn cứ ở nước ngoài. Joe được điều động đến Iraq vào năm 2008 và đã ở đây thực hiện nhiệm vụ với lực lượng vệ binh quốc gia trong một năm. Liên quan đến mối quan hệ giữa Nga và Liên minh châu Âu EU, từng là khách hàng mua khí đốt lớn nhất của Moscow, nhưng đang muốn thoát khỏi sự phụ thuộc này sau khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Trong phản ứng mới đây, Nga cho biết luôn sẵn sàng đàm phán với EU để giải quyết cuộc khủng hoảng hiện tại nếu Liên minh 27 nước châu Âu đáp ứng những điều kiện mà Moscow đưa ra. Theo tờ báo địa phương tên Argumenty Ivkati, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova đã trả lời phỏng vấn với NBC gần đây rằng giới chức phương Tây đang có niềm tin vào việc mùa đông sắp tới sẽ là cơ hội thúc đẩy Moscow và Kiev ngồi lại vào bàn đàm phán. Nữ quan chức lưu ý, những lời kêu gọi của phương Tây trong nỗ lực tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho xung đột Nga-Ukraine chỉ là ngụy biện, đồng thời cáo buộc các chính sách hiện nay của EU, trong đó gồm việc viện trợ cho Kiev, đã làm tình hình thêm tồi tệ. Bà Zakharova khẳng định, việc EU kiên trì theo đuổi những chính sách này là nhằm làm hài lòng chính quyền Washington. Mặc dù vậy, Moscow vẫn sẵn sàng thảo luận với EU về các giải pháp cho cuộc khủng hoảng hiện tại. Nhưng khối này phải đưa ra những đề xuất dựa trên tình hình thực tế và mang lại lợi ích cho Nga, nữ phát ngôn viên nói thêm. Trong những tháng gần đây, các quan chức hàng đầu EU đã có những phát biểu mâu thuẫn liên quan đến cuộc xung đột Nga-Ukraine. Đáng chú ý, hồi tháng 4, đại diện cấp cao Liên minh châu Âu về chính sách đối ngoại và an ninh, ông Josep Borrell, từng tuyên bố rằng Nga và Ukraine sẽ phân định thắng thua trên chiến trường. Trong khi đó, tháng trước, vị quan chức này nói Brussels mong muốn một giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột ở Ukraine, song đồng thời cam kết vẫn hỗ trợ Kiev về mặt quân sự. Trong khi đó, Ủy ban châu Âu vừa đề xuất 2 kế hoạch nhằm giải quyết những lo ngại về vấn đề an ninh ở các nước EU, vốn gia tăng mạnh sau khi xung đột ở Ukraine nổ ra, bao gồm cho phép các lực lượng vũ trang di chuyển nhanh hơn qua biên giới các nước và tăng cường khả năng phòng thủ trên không gian mạng. Trong một cuộc họp báo để công bố kế hoạch mới, đầu tiên, Ủy ban châu Âu đã đề xuất một kế hoạch hành động về di chuyển quân sự. Điều này sẽ giúp các nước trong Liên minh châu Âu và đối tác được phép di chuyển binh lính và thiết bị nhanh hơn đến các cơ sở hạ tầng quân sự được thiết lập để phòng thủ. Bên cạnh đó, EU cũng tăng cường hợp tác với khối quân sự NATO. Hơn nữa, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, bà Margrethe Vestager nhận định rằng xung đột Nga-Ukraine và các đợt tấn công mạng vào những cơ quan chiến lược của EU thời gian qua là lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta. Vì vậy, EU phải củng cố khả năng tự vệ để bảo vệ công dân của mình, đồng thời tăng cường hợp tác với NATO. Cũng tại sự kiện, Giám đốc chính sách đối ngoại của EU, ông Josep Borrell đã cảnh báo về vấn đề an ninh mạng và cho biết chính sách do Ủy ban châu Âu đề xuất sẽ thúc đẩy khả năng phòng thủ trên không gian mạng của EU và tăng cường phối hợp với các tổ chức dân sự trên mạng. 2 kế hoạch này chỉ là một phần trong hàng loạt các biện pháp mà Ủy ban châu Âu đề ra nhằm tăng cường an ninh cho Liên minh châu Âu trong bối cảnh xung đột Ukraine vẫn tiếp diễn và nhiều cuộc tấn công mạng nhằm vào các chính phủ và doanh nghiệp trên toàn thế giới. Hôm qua, mùng 10 tháng 11, chính phủ Anh đã công bố tổng giá trị khối tài sản của Nga bị nước này đóng băng kể từ khi xung đột tại Ukraine nổ ra. Đây là một trong những biện pháp trừng phạt nhằm vào Moscow vì triển khai các hoạt động quân sự ở quốc gia láng giềng. Theo báo cáo hàng năm do Văn phòng Thực thi Trừng phạt Tài chính OFSI, một bộ phận thuộc Bộ Tài chính Vương quốc Anh công bố hôm 10 tháng 11,
London đã phong tỏa hơn 20 tỷ đô la Mỹ của các cá nhân, tài phiệt, doanh nghiệp Nga bị trừng phạt vì cuộc xung đột ở Ukraine. Với số liệu này, Nga đã vượt qua Libya và Iran trở thành quốc gia bị trừng phạt nhiều nhất của Anh. Sau khi Nga tiến hành các hoạt động quân sự ở Ukraine, Anh đã đưa khoảng 1.200 cá nhân, hơn 120 thực thể và 19 ngân hàng của Nga vào danh sách trừng phạt, bao gồm phong tỏa tài sản, cấm đi lại và cấm vận. Trong tuyên bố cùng ngày, bà Anne-Marie Trevelyan, quốc vụ khanh của Văn phòng Phát triển và Thịnh vượng chung Vương quốc Anh nhấn mạnh, chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp trừng phạt để gia tăng áp lực lên nền kinh tế Nga cho đến khi hòa bình ở Ukraine được lập lại. Nga đã nhiều lần lên án về việc phương Tây tịch thu các tài sản của nước này và mô tả đây là hành vi trộm cắp. Trong khi đó, cùng ngày, một thành viên khác của Liên minh châu Âu là Italy đã lên tiếng làm rõ lập trường của mình về việc viện trợ quân sự cho Ukraine. Cụ thể, Bộ trưởng Quốc phòng Italy, ông Guido Crosetto, cho biết Rome hiện chưa sẵn sàng gửi thêm vũ khí cho Kiev. Phát biểu với tờ Nhật báo 2, Mezzogiorno, ông Guido Crosetto, người vừa mới đảm nhiệm vị trí đứng đầu Bộ Quốc phòng Italy từ tháng trước, cho biết nước này đang hoàn tất việc chuyển giao các gói viện trợ quân sự mà chính phủ tiền nhiệm đã hứa với Ukraine. Vị quan chức này cũng lưu ý, dù là một bên cung cấp vũ khí cho Kiev, nhưng Italy vẫn ủng hộ việc giải quyết xung đột hiện nay thông qua đối thoại. Phát biểu được Bộ trưởng Crosetto đưa ra sau khi một quan chức giấu tên trong liên minh cầm quyền mới ở Italy tiết lộ với Reuters rằng Rome đang chuẩn bị một gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine, trong đó gồm hệ thống phòng không SAMPT và Osprey cũng như tên lửa Stinger. Gần đây, việc gửi vũ khí đến Ukraine đã trở thành vấn đề khiến giới chính trị Italy bị chia rẽ sâu sắc. Thêm vào đó, cuối tuần qua, một cuộc biểu tình lớn đã nổ ra tại Rome, thu hút hàng nghìn người dân nước này nhằm thúc giục một giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột ở Ukraine. Kể từ cuối tháng 2, phương Tây đã liên tục áp đặt các lệnh trừng phạt lên Nga liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine. Tính đến thời điểm hiện tại, chính các quốc gia phương Tây cũng là bên chịu tác động nặng nề từ bước đi của mình, với cuộc khủng hoảng năng lượng ngày càng tồi tệ và tình trạng lạm phát vẫn tăng cao ngất ngưởng. Đây cũng chính là điều được Ngoại trưởng Hungary ông Péter Szijjártó viện dẫn làm lý do khiến nước này phản đối các lệnh trừng phạt Nga. Trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Royal News của Jordan, Ngoại trưởng Szijjártó bình luận, châu Âu nghĩ rằng các lệnh trừng phạt sẽ giúp kết thúc cuộc xung đột ở Ukraine và khiến nền kinh tế Nga suy sụp, nhưng kết quả hoàn toàn ngược lại. Theo nhà ngoại giao, chiến tranh đang ngày càng trở nên tàn khốc hơn và châu Âu phải hứng chịu ảnh hưởng rất nặng nề. Bộ trưởng Hungary cho biết nước này đã chi 19 tỷ đô la Mỹ cho nhập khẩu năng lượng trong năm nay so với 7 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái. Đó là một con số khổng lồ và cũng cho thấy rõ chính sách trừng phạt Nga của EU đã thất bại. Ông Szijjártó nói thêm. Ngoại trưởng Hungary cho rằng thay vì theo đuổi mục tiêu gây sức ép lên kinh tế Nga, EU nên tập trung vào các giải pháp giúp lập lại hòa bình trong khu vực. Theo ông, các cuộc đàm phán giữa Nga và Mỹ có thể mang lại những tín hiệu tích cực cho xung đột ở Ukraine. Hungary vốn là quốc gia phụ thuộc chủ yếu vào năng lượng Nga. Sau các cuộc đàm phán căng thẳng kéo dài, nước này đã đạt được một số miễn trừ trong việc áp đặt trừng phạt Nga theo chính sách của EU. Chuyển sang các thông tin quân sự nổi bật khác, trang RT vừa đưa tin quân đội Mỹ đã thử nghiệm hệ thống phóng tên lửa hành trình phía trên vòng cực Bắc vào ngày 9 tháng 10. Chỉ huy của cuộc thử nghiệm này gọi đây là một động thái có chủ ý răn đe Nga. Lực lượng đặc nhiệm của Mỹ đã thử nghiệm bắn một tên lửa hành trình tầm xa bằng cách dùng những chiến dù giảm tốc độ hạ cánh của tên lửa cho đến khi các động cơ nổ tung về phía mục tiêu. Hệ thống này được gọi là Rapid Dragon, do Không quân Hoa Kỳ phát triển. Chỉ huy hoạt động thử nghiệm, Trung tá Lawrence Medicop nói với tờ Straits của quân đội Mỹ, việc lựa chọn dãy Andoya của Na Uy cho vụ phóng là có chủ ý, vì nơi vực này nằm gần phía bắc của vòng Bắc Cực và nằm ở rìa phía tây của một khu vực có tầm quan trọng về quân sự và kinh tế đối với Nga. Khoảng 50% đường bờ biển Bắc Cực là thuộc chủ quyền lãnh thổ của Nga. Hiện quân đội Moscow đang đặt các máy bay ném bom tại căn cứ trên bán đảo Kola, chỉ cách vị trí thử nghiệm tên lửa của Mỹ hơn 500 km về phía đông. Washington coi ảnh hưởng của mình ở Bắc Cực đang bị Nga đe dọa. Hồi tháng trước, chiến lược quốc gia của Mỹ tại Bắc Cực được công bố. Theo đó, Washington nhận định khả năng hợp tác với Moscow ở Bắc Cực là điều không thể xảy ra và quân đội Mỹ cần phải tăng sự hiện diện tại vòng Bắc Cực. Giữa lúc cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ chưa có kết quả chính thức, các nhà lập pháp thuộc Đảng Dân Chủ Mỹ mới đây đã bày tỏ lo ngại rằng việc Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng có thể làm thay đổi chính sách chống lại biến đổi khí hậu của nước này. Phát biểu được đưa ra hôm 10 tháng 11 tại Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP27 đang diễn ra ở Ai Cập.
Mỹ là quốc gia phát thải nhà kính lớn thứ hai thế giới sau Trung Quốc. Tổng thống Joe Biden đã từng tuyên bố đặt mục tiêu dẫn đầu thế giới về giảm lượng khí thải ra môi trường. Tuy nhiên, định hướng này đã vấp phải sự phản đối của một số thành viên Đảng Cộng hòa vì cho rằng chính sách môi trường của ông Biden không chính đáng. Chính quyền của Tổng thống Hoa Kỳ thuộc Đảng Dân Chủ Joe Biden đang hy vọng Hoa Kỳ, quốc gia phát thải khí nhà kính lớn thứ hai thế giới sau Trung Quốc, có thể dẫn đầu thế giới về cắt giảm lượng khí thải, nhưng đã vấp phải sự phản đối chính trị từ các đảng viên Cộng hòa, những người cho rằng các chính sách môi trường của ông là không chính đáng. Trong hội nghị COP27, hạ sĩ Cathy Castor, chuyên phụ trách về vấn đề khủng hoảng khí hậu cho rằng nếu Đảng Cộng hòa kiểm soát Quốc hội, điều đó có thể cản trở thông qua các chính sách bổ sung nhằm đối phó với sự nóng lên toàn cầu. Bà Castor nói, có thể vì một lý do nào đó mà Đảng Cộng hòa kiểm soát được Hạ viện, họ sẽ loại bỏ ban phụ trách các vấn đề khí hậu. Các đảng viên Cộng hòa chưa thực sự hợp tác trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu. Cũng tại sự kiện, Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đã chỉ trích các nhà lập pháp Cộng hòa đã không quan tâm đủ nhiều đến hệ quả của biến đổi khí hậu. Một phái đoàn khác của các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa cũng đã đến Ai Cập và sẽ tham dự COP27 trong ngày 11 tháng 11. Phái đoàn này hoàn toàn tách biệt với Đảng Dân Chủ. Cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ đang trong giai đoạn kiểm phiếu tại các tiểu bang. Tại bang Florida, Mỹ cho thấy đảng viên Cộng hòa ông Ron DeSantis vừa tái đắc cử vị trí thống đốc bang. Ông được cho là ứng viên Cộng hòa nổi bật nhất và nhận được nhiều tín nhiệm trong đợt bầu cử giữa kỳ của Mỹ. Hãng truyền thông Reuters đã đặt ra câu hỏi liệu ngôi sao đang lên DeSantis có can đảm đối đầu trực tiếp với ông Donald Trump để đại diện Đảng Cộng hòa tham gia tranh cử vào vị trí Tổng thống Mỹ năm 2024 hay không. Thống đốc Ron DeSantis đã đánh bại đối thủ Đảng Dân Chủ của mình để giành chiến thắng trong cuộc bầu cử lại vị trí đứng đầu bang Florida. Phóng viên chuyên viết về đề tài chính trị của Reuters, ông James Oliphant khẳng định, sắp tới có thể là một cuộc chiến giữa ông DeSantis và cựu Tổng thống Trump. Theo phóng viên Oliphant, ông Trump trước đó sớm đưa ra thông báo về quyết định có tái tranh cử hay không là để cạnh tranh với ứng viên sáng giá DeSantis. Hiện nay, ông Trump đang phải đối mặt với nhiều vấn đề pháp lý khác nhau, như bị cáo buộc lưu giữ tài liệu mật của quốc gia sau khi rời Nhà Trắng, hay cố gắng lật ngược kết quả cuộc bầu cử 2020. Dù bị nhiều chỉ trích từ chính đảng của mình, ông Donald Trump vẫn là một người được Đảng Cộng hòa và nhiều người dân ủng hộ để tham gia cuộc đấu với thống đốc DeSantis. Ông DeSantis là một chính trị gia có nhiều thành tích nổi bật khi đã thực hiện nhiều hoạt động gây quỹ tích cực với con số kỷ lục là hơn 200 triệu đô la vào năm 2021. Ông cũng là người gây ra nhiều tranh cãi khi đi đầu trong một số chiến dịch liên quan chủng tộc và giới tính. Chính trị gia này còn có một lợi thế nếu tranh cử Tổng thống, đó là tuổi tác. Ông DeSantis 44 tuổi, trong khi đó ông Trump là 76 và Tổng thống đương nhiệm Joe Biden là 80. Kính thưa quý vị, Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 40-41 cùng chuỗi hội nghị liên quan đã khai mạc tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia vào ngày hôm qua 10 tháng 11 và dự kiến kéo dài đến ngày 13 tháng 11. Đây được đánh giá là một sự kiện đặc biệt khi diễn ra giữa lúc khu vực cũng như thế giới đang chứng kiến nhiều biến động và cũng là cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên của các nhà lãnh đạo ASEAN cùng các đối tác đối thoại sau đại dịch COVID-19. Trong khuôn khổ hội nghị, các nhà lãnh đạo từ Indonesia, Malaysia và Thái Lan đã có cuộc hội đàm riêng mang tên Tam giác tăng trưởng nhằm tăng cường thắt chặt quan hệ kinh tế của ba nước trong tương lai. Cuộc họp riêng này cũng nằm trong khuôn khổ hội nghị ASEAN để ba nước Đông Nam Á có chung biên giới và ngôn ngữ khá tương đồng này thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế. Hội nghị cấp cao ASEAN sẽ diễn ra từ ngày 10 đến 13 tháng 11 với sự tham gia của các lãnh đạo hàng đầu đến từ nhiều nước châu Á. Đặc biệt, sự kiện năm nay còn có sự tham dự của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Mỹ và các nước ASEAN dự kiến sẽ thảo luận về biện pháp tăng cường hợp tác song phương và quan hệ kinh tế. Một thông tin nổi bật khác cũng liên quan đến hội nghị cấp cao ASEAN. Theo truyền thông, Thủ tướng Campuchia Hun Sen, Chủ tịch luân phiên của ASEAN, sẽ tặng các nhà lãnh đạo tham gia hội nghị một món quà đặc biệt. Đó là chiếc đồng hồ được sản xuất lắp ráp trong nước với thiết kế mặt trong tinh xảo cùng dây đeo màu be có in dòng chữ và biểu tượng của ASEAN. Nhà lãnh đạo Campuchia cho biết ông sẽ đeo nó không chỉ trong hội nghị ASEAN mà cả hội nghị của nhóm G20 tại Indonesia và hội nghị Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại Thái Lan sắp tới. Và ông hy vọng chiếc đồng hồ sẽ là minh chứng rõ ràng nhất cho việc người Campuchia cũng có thể sản xuất dòng đồng hồ cao cấp. Và sau đây thì hãy cùng với chúng tôi xem những hình ảnh cận cảnh của mẫu đồng hồ chỉ có 25 chiếc với giá trị ước tính lên tới 6 chữ số này.
Thưa quý vị, khi thời gian đếm ngược đến kỳ World Cup 2022 còn 10 ngày, các đội tuyển quốc gia dự sự kiện này đã lần lượt công bố danh sách chính thức 26 cầu thủ. Trong đó nổi bật, đội tuyển Đức của huấn luyện viên Hansi Flick gây chú ý khi triệu tập Sao Mai 17 tuổi, đồng thời gọi trở lại một thần đồng khác trong quá khứ. Youssoufa Moukoko sẽ đón sinh nhật tuổi 18 vào đúng ngày khai mạc World Cup Qatar 20 tháng 11. Tiền đạo sinh năm 2004 này đã gây ấn tượng với 6 bàn thắng và 4 kiến tạo chỉ sau 13 trận tại Bundesliga trong mùa này, qua đó trở thành cầu thủ trẻ nhất ghi hơn 10 bàn. Trong khi đó, Mario Götze, cầu thủ từng được xem là thần đồng bóng đá Đức, chủ nhân bàn thắng mang về cúp vàng World Cup 2014, cũng bất ngờ được triệu tập sau 5 năm vắng bóng ở tuyển quốc gia. Bên cạnh hai cái tên trên, thủ thành Neuer cùng Kimmich, Goretzka, Müller, Gundogan và Gnabry vẫn sẽ là những nhân tố chủ chốt trong đoàn quân của huấn luyện viên Flick đến World Cup năm nay. Trong khi đó, huấn luyện viên Roberto Martinez của đội tuyển Bỉ đã đặt niềm tin vào Romelu Lukaku, mặc dù tiền đạo này đang có phong độ không được tốt trong thời gian qua, khi chỉ mới ra sân 4 lần ở Serie A mùa này trong màu áo của Inter Milan. Đáng chú ý, chân sút 29 tuổi còn đang trong thời gian hồi phục chấn thương gân khoeo. Ngoài Lukaku, trên hàng công của Bỉ còn có Batshuayi và Loïc Openda, trong khi Divock Origi không được triệu tập. Son Heung-min cũng là một trong những cái tên được truyền thông chú ý trong những ngày qua khi anh gặp chấn thương phải phẫu thuật, có thể bỏ lỡ World Cup 2022. Tuy nhiên, trong buổi họp báo trước trận giao hữu với Cộng hòa Iceland, huấn luyện viên đội tuyển Hàn Quốc, ông Paulo Bento, đã tuyên bố sẽ đưa Son Heung-min đến World Cup Qatar. Mặc dù ngôi sao 30 tuổi đang trong quá trình điều trị hồi phục sau phẫu thuật điều trị vết nứt hốc mắt, bản thân cầu thủ người Hàn Quốc cũng thể hiện quyết tâm sẵn sàng đeo mặt nạ thi đấu. Huấn luyện viên Bento giải thích cho quyết định này rằng do ông không tìm ra phương án thay thế phù hợp cho vị trí của Son Heung-min. Theo lịch thi đấu, Hàn Quốc sẽ có trận ra gặp quân Uruguay vào ngày 24 tháng 11. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.